Nóng, Mỹ ép Iran đàm phán, phá hủy cây cầu cao nhất Trung Đông. Sự thật về hỏa lực Iran, khác xa tuyên bố của Mỹ. Iran cuồng nộ, kích hoạt làn sóng 89 chút mưa tên lửa khủng khiếp. Ông Trump có thể đơn phương đưa Mỹ rời khỏi NATO. Mỹ dọa đưa Iran về thời kỳ đồ đá. Iran đăng bản đồ thời đồ đá, đáp lại lời đe dọa của ông Trump. Ông Trump yêu cầu các nước tự đến Hormuz mà lấy lại dầu. Nhiều nước châu Âu từ chối cho Mỹ sử dụng không phận. Iran sẵn sàng ngừng chiến. Iran dọa tấn công các tập đoàn công nghệ Mỹ. Iran tấn công trung tâm dữ liệu Amarone. Iran và hệ thống phòng thủ 8 lớp. 7 triệu lính Iran sẵn sàng chờ đón Mỹ. Iran chỉ đạo tấn công hủy diệt, không một đối tượng nào sống sót. Mỹ huy động B-52 tới Trung Đông. Houthi, Hezbollah và Iran phối hợp tấn công. Tất cả sẽ có ngay sau đây. Cây cầu lớn nhất, Iran gãy đôi sau đòn tấn công của Mỹ. Ngày 2 tháng 4, Tổng thống Mỹ Donald Trump xác nhận Mỹ đã phá hủy cây cầu lớn nhất của Iran, theo tờ The Guardian. Cây cầu bị tấn công là cầu treo B1 mới xây dựng, cao 136 m với chi phí 400 triệu USD, nối giữa thủ đô Tehran và thành phố Karai. Ông còn cảnh báo rằng sẽ còn nhiều điều nữa sẽ xảy ra nếu không đạt được một thỏa thuận. Hiện chưa rõ vào thời điểm bị tấn công, cây cầu có được người dân sử dụng hay không. Phía Iran đã đưa tin rằng vụ việc làm 8 người thiệt mạng và 95 người bị thương. Phần giữa của cây cầu bị đánh trúng 2 lần. Ông Abbas Araghchi cho rằng các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự cho thấy sự thất bại của một kẻ thù đang rối loạn và điều này không thể buộc Iran đầu hàng. Hỏa lực thực sự của Iran khác xa tuyên bố của Mỹ. Iran từ lâu đã giấu nhiều bệ phóng trong mạng lưới đường hầm và hang động. Họ thực sự đã chuẩn bị cho xung đột này trong nhiều thập kỷ, khiến các bệ phóng rất khó bị tấn công. Thậm chí, Iran đã thành công trong việc triển khai bệ phóng tên lửa di động, khiến việc theo dõi mục tiêu rất khó khăn. Theo 3 nguồn tin nắm rõ các thông tin tình báo Mỹ, khoảng một nửa số bệ phóng tên lửa của Iran vẫn còn nguyên vẹn, hàng nghìn UAV vẫn đang nằm trong kho vũ khí của Iran. Các đợt không kích trong suốt 5 tuần qua vẫn không thể phá hủy năng lực tên lửa của Iran. Iran vẫn sẵn sàng gây ra sự tàn phá nghiêm trọng trên toàn khu vực, một nguồn tin nói với CNN. Hai nguồn tin khác cho biết Iran vẫn còn khoảng 50% năng lực UAV. Nhiều bệ phóng tên lửa hiện bị chôn vùi dưới lòng đất do các cuộc không kích của Mỹ và Israel, nhưng kỳ thực chúng chưa bị phá hủy. Năng lực quân sự của Iran vẫn rất đáng kể. Iran kích hoạt làn sóng 89, mưa tên lửa trút xuống cả Israel và căn cứ Mỹ. Hơn 100 tên lửa hạng nặng, hàng loạt máy bay không người lái, UAV, tấn công tự sát cùng 200 quả rocket đã được khai hỏa đồng loạt. Mưa hỏa lực đã dội xuống Eilat, Tel Aviv và Bnei Brak, nhắm thẳng vào các cơ sở quân sự và nơi tập trung quân của Israel. Các nguồn tin địa phương xác nhận đã có thương vong nặng nề. Ở Bahrain, một cuộc không kích cực kỳ chính xác đã nhắm trúng nơi ẩn náu của khoảng 80 lính Mỹ. Kuwait, căn cứ không quân Ali Al-Salem al-Uderi cũng bị tên lửa đạn đạo hỏi thăm. Việc Iran công khai tấn công trực diện này cho thấy họ đã không còn bất kỳ sự e dè nào. Tổng thống Trump phát biểu chính thức trước người dân Mỹ về chiến dịch tại Iran. Ông nhận định chính quyền nước này là một chế độ tàn bạo. Để những kẻ khủng bố này có vũ khí hạt nhân sẽ là một mối đe dọa không thể chấp nhận. Iran đang phát triển các loại vũ khí có thể vươn tới châu Âu. Việc này lẽ ra phải được xử lý từ rất lâu trước khi tôi nhậm chức. Ông cho rằng những quyết định của ông đã giúp khu vực Trung Đông và Israel tránh khỏi nguy cơ bị hủy diệt. Ông chỉ trích thỏa thuận được ký dưới thời ông Obama sẽ dẫn tới một kho vũ khí hạt nhân khổng lồ cho Iran. Chiến dịch này đang làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh quân sự của Iran, hạn chế khả năng hỗ trợ lực lượng ủy nhiệm và ngăn chặn tham vọng hạt nhân. Các mục tiêu chiến lược chính gần như đã đạt được. Đồng thời, Mỹ cảm ơn sự hỗ trợ từ các đồng minh Trung Đông gồm Ả Rập Xê Út, Qatar, UAE và Bahrain, đồng thời cam kết bảo vệ họ trước mọi rủi ro. Ông thừa nhận người dân Mỹ đang chịu áp lực kinh tế do giá xăng từ khi chiến sự bùng phát. Nguyên nhân là do Iran tấn công các tàu chở dầu thương mại. Điều này cho thấy Iran không đáng tin cậy trong vấn đề hạt nhân. Tổng thống Donald Trump cho biết, chúng tôi sẽ tấn công họ cực kỳ mạnh mẽ trong 2 đến 3 tuần tới. Chúng tôi sẽ đưa họ trở lại thời kỳ đồ đá, nơi họ thuộc về. Ông Trump nói trong bài phát biểu giờ vàng từ Nhà Trắng. Iran đăng bản đồ thời đồ đã đáp trả lời đe dọa của ông Trump. Hãng thông tấn nhà nước Iran IRNA ngày 3 tháng 4 đăng trên mạng xã hội X bản đồ có dòng chữ đế chế Achaemenid, thể hiện một vương quốc bao trùm khắp khu vực Trung Đông, cùng dòng chú thích. Bản đồ này cho thấy Iran đang ở thời kỳ đồ đá. Các vị có chắc là muốn chúng tôi quay lại thời kỳ đó không? Iran cảnh báo cứng rắn Mỹ sau vụ đánh sập cầu cao nhất Trung Đông sẽ không thể khiến người Iran đầu hàng. Mỗi cây cầu và mỗi tòa nhà sẽ được xây dựng lại vững chắc hơn. Nhưng có một thứ sẽ không bao giờ khôi phục được uy tín của nước Mỹ, ông Araghchi viết. Đồng thời ông đáp lại lời cảnh báo của ông Trump trước, đó là sẽ đưa Iran trở về thời kỳ đồ đá rằng có một khác biệt nổi bật giữa thời điểm hiện tại và thời kỳ đồ đá, khi đó không có nguồn dầu mỏ hay khí đốt nào được khai thác ở Trung Đông. Liệu Tổng thống Mỹ và những người dân Mỹ đã đưa ông ấy trở lại Nhà Trắng có chắc rằng họ muốn quay ngược bánh xe lịch sử? Theo truyền thông Iran, tuyên bố của Ngoại trưởng Araghchi được xem là lời cảnh báo rõ ràng về những hậu quả nghiêm trọng đối với nền kinh tế toàn cầu nếu có bất kỳ nỗ lực nào nhằm làm gián đoạn dòng chảy năng lượng từ khu vực Tây Á. Tổng thống Trump cho rằng các nước bị ảnh hưởng bởi Hormuz tắc nghẽn như Anh nên mua dầu Mỹ hoặc tự đến eo biển này để lấy lại dầu. Đối với tất cả những quốc gia không thể tiếp cận nguồn nhiên liệu qua eo biển Hormuz
như Anh nước đã từ chối tham gia chiến dịch Iran. Tôi có một gợi. Thứ nhất, hãy mua của Mỹ, chúng tôi có rất nhiều. Thứ hai, hãy gom chút can đảm muộn màng đến eo biển Hormuz và tự mà lấy lại, ông Trump viết trên mạng xã hội Truth Social ngày 31 tháng 3. Các vị sẽ phải học cách tự chiến đấu vì chính mình. Mỹ sẽ không còn ở đó để giúp nữa, giống như cách các vị đã không đứng cùng chúng tôi, Tổng thống Trump viết. Iran về cơ bản đã bị suy yếu nghiêm trọng, phần khó nhất đã xong, hãy tự đi lấy dầu của mình đi. Truyền thông nhà nước Iran, Tổng thống Iran Mohammad Pezeskian tuyên bố nước này sẵn sàng ngừng chiến với điều kiện là đảm bảo rằng Iran sẽ không bị tấn công lần nữa. Chúng tôi chưa bao giờ tìm kiếm căng thẳng hay chiến tranh ở bất kỳ thời điểm nào và chúng tôi vẫn quyết tâm chấm dứt cuộc chiến này nếu các điều kiện cần thiết được đáp ứng, đặc biệt là các đảm bảo cần thiết để ngăn chặn sự tái diễn của hành động gây hấn. Iran đã tham gia đàm phán với Mỹ một cách thiện chí nhưng lại bị tấn công một lần nữa trong khi đang đàm phán. Điều này cho thấy Washington không có cam kết thực sự về ngoại giao. Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi cũng nói, chúng tôi không sẵn sàng chấp nhận một lệnh ngừng bắn mà tìm kiếm một giải pháp chấm dứt hoàn toàn chiến tranh, không chỉ ở Iran mà trên toàn khu vực. Các điều kiện của Iran bao gồm đảm bảo rằng hành động gây hấn sẽ không tái diễn và bồi thường thiệt hại. Hãng tin Fars đưa tin, Iran vừa đưa ra lời cảnh báo tấn công vào các công ty công nghệ Mỹ. Các công ty tham gia tích cực vào các kế hoạch khủng bố sẽ phải đối mặt với hành động đáp trả tương xứng. Bắt đầu từ 20 giờ tối ngày 1 tháng 4 giờ Tehran, các công ty này nên chờ xem các đơn vị của họ bị phá hủy thế nào. Sẽ có những đòn đáp trả cho mỗi vụ ám sát xảy ra tại Iran. RC cho biết nếu có thêm lãnh đạo của nước này bị sát hại, từ giờ các tổ chức tham gia vào hoạt động khủng bố của Mỹ và Israel sẽ là mục tiêu hợp pháp của chúng tôi. Apple, Microsoft, Google, Meta, IBM, HP, Intel, Tesla, Boeing và JP Morgan hiện nằm trong danh sách 17 công ty bị Iran đe dọa nhắm mục tiêu. Iran tuyên bố đã tiến hành các cuộc tập kích nhằm vào trung tâm dữ liệu của Amazon và Oracle tại khu vực vùng vịnh, coi đây là động thái đáp trả các vụ ám sát nhằm vào lãnh đạo nước này. Theo hãng tin Tasnim IRC, đồng thời cảnh báo sẽ mở rộng các đòn tấn công nếu các vụ ám sát nhằm vào lãnh đạo Iran không chấm dứt. Ông Ebrahim Ron Faghri phía Iran cho biết chiến dịch còn nhằm vào các nhà máy thép, cơ sở sản xuất nhôm, các tổ hợp công nghiệp quốc phòng. Theo ông, đây là phản ứng trực tiếp trước các đòn tấn công nhằm vào ngành thép của Iran. Tuy nhiên, giới chức Dubai đã bác bỏ thông tin cho rằng cơ sở dữ liệu của Oracle tại đây bị tấn công. Financial Times dẫn nguồn tin cho biết trung tâm điện toán đám mây của Amazon tại Bahrain đã bị hư hại trong một cuộc tấn công trước đó. Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Khalibaf cho biết chỉ trong chưa đầy một tuần, một chiến dịch toàn quốc mạnh mẽ đã thu hút khoảng 7 triệu người Iran sẵn sàng cầm vũ khí để bảo vệ đất nước nếu Mỹ tiến hành tấn công trên bộ vào nước này. Truyền thông nhà nước và các chiến dịch nhắn tin đã kêu gọi người dân tình nguyện tham gia lực lượng phòng vệ. Chính phủ Iran cũng kêu gọi các quân nhân đã nghỉ hưu đăng ký tham gia chiến đấu. Đồng thời, lực lượng bán quân sự Beji cũng đã bắt đầu tiếp nhận cả trẻ em từ 12 tuổi vào hàng ngũ. Thông tin này đã lan truyền trên mạng xã hội trong nhiều ngày, song ông Khalibaf là quan chức cấp cao đầu tiên tại Iran công khai đề cập. Hiện chưa rõ con số này được thống kê từ nguồn nào, trong bối cảnh Iran có dân số khoảng 90 triệu người. Nội dung trong video được tổng hợp từ nhiều nguồn tin quốc tế uy tín nhằm cung cấp góc nhìn đa chiều và cập nhật nhất tại thời điểm thực hiện. Video không đại diện cho bất kỳ lập trường chính trị nào, không nhằm công kích hay là dẫn dắt quan điểm cá nhân. Do tình hình quốc tế luôn biến động nhanh và phức tạp, một số thông tin có thể thay đổi theo thời gian. Giờ thì ngại gì hãy cho tôi một like, đăng ký kênh và để lại bình luận và bật thông báo để đón chờ những tin tức mới nhé.